Ăn đi. Phật gia, thức ăn của ngài tới rồi. Thức ăn cái gì gọi kêu lên hết rồi. Có cần gì nữa không? Tam sư huynh, người thấy sao? Thức ăn nữa hả? Không cần nữa. Rượu thêm nửa cân. Ê muội, ăn đi chứ. Ê, sư huynh à, đừng có lo chuyện bao đồng. Tứ sư đệ, người này hắn sao vậy? Thiếu đòn đó. Vừa nhìn là biết người tỉnh khác đến rồi, không biết quy tắc. Sư phụ à, thầy xem kìa. Ý, Phật gia tới rồi, bên trong mời. Ê, người biết chúng ta hả? Tiêu Phật gia nói đùa rồi. Phật gia trên núi, tiểu tử làm dám quen biết chứ. Cái gì Phật gia muốn uống rượu trước hay là ăn cái cơm lót dạ rồi mới uống? Thích nhắm rượu bằng thịt gà, vịt, tôm, cá hay là thịt trâu dê? A Di Đà Phật. Tội lỗi. Người xuất gia cai sát sanh, cai rượu thịt, cho một chén cháo và củ khoai là đủ rồi. Dạ, được rồi, lên ngay đi. Nhanh lên nha. Đây mới giống hòa thượng đó. Nếu không thiên hạ đã đại loạn rồi. Đúng rồi, thật giả lẫn lộn. Đây cũng không có gì lạ. Nào, mời. Hôm nay làm sao vậy? Người nào người nấy đều mù hết rồi. Bỏ đi. Hôm nay còn có chính sự phải làm đó. Các người thật sự ăn chay hả? Không có gọi chút... Hey, người lải nhải gì vậy? Người xuất gia uống rượu ăn thịt bị đọa vào đạo súc sanh đó. Ngươi khốn kiếp, người chửi ai? Đồ hòa thượng quan không có bắt chạy đến núi Cây Túc ta làm bờ sao? Cút mau. Nè, ân huynh, đợi đã, đừng vội. Lão hòa thượng này tôi không phải tầm thường đâu. Tiểu nhị, chân bàn của ngươi có phải đã đóng đinh rồi không? A Di Đà Phật. Hai vị thí chủ chắc là thường trú núi Kệ Túc. Vậy thì sao? Bần nạp hành khước đến đây là định ngày mai lên núi lễ Phật. Nếu lúc nãy có gì mạo phạm, xin hãy từ bi bỏ qua cho. Ê, đây mới giống là câu nói của người đó. Tiểu hòa thượng, sau này lăn lộn trong Phật môn phải biết quy tắc một chút. Ngươi cũng phải biết đây là địa bàn của ai chứ. Ta lại không phải hòa thượng, ta đâu có xuất gia. Cái này mới rồi nghe. Cạo trọc độc không phải là tiểu hòa thượng. Hòa thượng lại không cạo đầu. Ta thấy hôm nay các người cố ý chống đối với chúng ta đó, đúng không? Đây là Phật gia. Có gì từ từ nói đi. Hôm nay nể mặt tiểu nhị quán này, ông không tính toán với các người, còn không quỳ lại các ông ba lại nữa. Quỳ lại. Bỏ đi. Hai vị sư huynh còn chính sự phải làm đó. Hôm nay tha cho các ngươi một mạng, đừng để bọn ta trên núi nhìn thấy tiểu tử ngươi. Đi. Phật gia, đi thông thả nha. Ăn mau đi, lát nữa còn phải lên đường. Chúng ta đi thôi. Tiểu nhị. Dạ. Tính tiền. Tiền cơm nước của vị pháp sư kia tính luôn cho ta. Ngoài ra cho ta thêm 2 phần đồ chay nữa. Dạ được. Đi thôi. Sư phụ, vỏ khoai lang đắng lắm á. Không quên nỗi khổ của nông dân, luôn nghĩ tới ân Phật tổ. Trong lòng không đắng thì đâu thấy đắng. Phật gia, đồ chay này là vì khách qua lúc nãy đã gọi cho ông đó. A Di Đà Phật.
Thôi đừng gõ nữa, ta đưa đây. Dạ đây. A Di Đà Phật. Thí chủ công đức vô lượng. Nhưng mà 3 lượng thì 3 lượng, ta đưa. Đây Phật gia, ta chuẩn bị sẵn rồi. Dạ đây. Sư phụ, đây đâu phải là quá duyên, rõ ràng là cướp tiền mà. Họ Tiểu sư phụ, nói nhỏ thôi. Phật gia trên núi này á, người bình thường không chống đối nổi đâu. Vậy hòa thượng chủ trì trên núi này bây giờ là vị nào? Sùng Thiện Đại Pháp Sư. Nhưng bây giờ rất ít người gặp ông ấy, chỉ biết thuộc hạ của ông ấy có tứ đại kim cang. Cái tên cầm mỏ sắt kia biệt hiệu là Vũ Trạng Nguyên, là Tam sư huynh. Nghe nói võ công rất giỏi. Tên gầy kia là Tứ sư huynh, biệt hiệu là Quỷ Kiến Sầu, dùng tràng hạt sắt ném vật bách phát bách trúng. Còn có một đại sư huynh mập mạp gọi là Tiếu Di Lặc. Nhị sư huynh đầy tài kinh luân, biệt hiệu là Giang Tú Tài. Pháp danh của tứ đại kim cang này lần lượt là Tâm Địa, Tâm Thủy, Tâm Hỏa, Tâm Phong. Địa thủy phong hỏa là tứ đại trong Phật giáo. Không hay bất không, phải xem kiến giải của từng người. Đã lâu không đến núi Kê Túc rồi, không biết các sư phụ trên núi tu hành như thế nào hả? Tôi thấy hòa thượng ông á không giống hòa thượng khác, nên mới nói thêm với ông vài câu. Núi Cây Túc này á, ông đừng có đi nữa. Tu hành cái gì chứ? Cái tên gõ mỏ sắt quá duyên lúc nãy á, gõ một cái á, chính là 1 lượng bạc, 2 cái á, là 2 lượng bạc. Nếu mà đưa chậm á, hắn sẽ liên tiếp gõ 3 lần, 5 lần. Ai mà chịu nổi. hả? Quá duyên, chính là để người ta cam tâm tình nguyện mà. Nếu là ta không đưa đâu. Người ta mà không đưa hả? Không đưa cho hắn sẽ ở trước cổng người gõ đến mấy giờ liền. Vậy còn làm ăn gì nữa chứ? Người nói mọi người đều muốn thì một chuyện chỉ bằng bớt một chuyện. Hơn nữa, gần đây ở Tân Xuyên xuất hiện một loại bệnh phổ biến kỳ lạ. Bây giờ đã chết rất nhiều người rồi đó. Họ nói quá duyên là để cử hành đại pháp hội tiêu tai diên thọ cái gì đó. Ai không muốn của đi thay người chứ. Bệnh này có triệu chứng gì không? Lúc nóng lúc lạnh, toàn thân run rẩy, hôn mê, nói nhảm. Sau đó Đại Pháp Sư nói người Tân Xuyên chúng tôi á không thành tâm cúng Phật, đây là nghiệp chướng. Bây giờ khiến mọi người đều sợ hãi. Trong huyện thành này có quầy thuốc không? Trong tâm có Phật. Tôi không sợ sương sa lớp lớp. Tôi không sợ cát đá trùng trùng. Tim mạch tôi và bạn cùng nhảy. Tâm linh tôi và bạn tương dung. Con à, con không thể chết. Con hãy tội nghiệp cái trái què này. Ông nội con nói ta là khắc tinh, ta đã khắc chết bà nội con. Mẹ con lại mất tích. Lần này chắc chắn đến lượt con rồi. Ngày mai là họ sẽ dùng lửa đốt con rồi. Nếu không có con, ta sống trên đời này còn có ý nghĩa gì nữa. Con ơi, con tỉnh lại đi. A Di Đà Phật. Đại sư, đứa trẻ. Để cho ta xem qua. Sao rồi đại sư?
Đứa trẻ này không có chết, chỉ là hôn mê mà thôi. Thề không đại sư, xin ngài phán từ bi, cứu lấy con trai tôi. Mộng Linh à, Dạ. người lập tức mang gói thuốc này đem đi sắc rồi cho nó uống. Cứ 2 canh giờ cho uống 1 lần. Nếu đứa trẻ tỉnh lại, người mang gói thuốc này đem đi sắc rồi cho nó uống. Đại sư, nó đúng là có thể tỉnh lại sao? Nếu mạng đứa trẻ không đáng tuyệt, chậm nhất sáng sớm mai sẽ tỉnh lại thôi. Đa tạ đại sư, đa tạ đại sư, đại từ đại bi, đa tạ đại sư, đại từ đại bi, đa tạ đại sư, đại từ đại bi. Cha, chưa được nhìn mặt lần cuối, người đã như vậy rồi. Nữ nhi là tội nhân, không còn mặt mũi để gặp người. Nếu có kiếp sau, con nguyện làm trâu làm ngựa, hầu hạ người và người mẹ mặn khổ của con. Chỉ là sợ con khi xuống địa ngục. Mẹ đi rồi, người cũng đi rồi. Lúc nãy trong nguyện nghe nói Thùy Nhi khổ mạng của con cũng đã đi rồi. Đây đều là nghiệt tội của con liên lụy các người. Con biết con sai rồi, nhưng mà con không có cách nào rút ra được. Cha, mẹ, nữ nhi chỉ đành đợi đến lúc xuống cửu tuyệt, chịu tội tiếp với các người. Sư phụ, đứa trẻ đó bị bệnh gì vậy? Là sốt rét. Thuốc thầy bóc có chữa được cho nó không? Ta không biết. Đây là một loại bệnh truyền nhiễm. Trước mắt vẫn chưa có thuốc đặc hiệu gì. Mấy năm trước, trên đường ta đến Ấn Độ hành hương Phật tích, đã gặp được một vị ẩn sĩ. Xin ông ấy phương thuốc này. Cũng không biết được hay là không được. Chỉ cầu Phật từ bi phù hộ. Sư phụ, người ở đây cũng thật ngu muội. Làm gì có người chưa đứt hơi đã muốn hỏa táng rồi. Dân Nam trước đây không có tập tục hỏa táng. E là do sư phụ ở trên núi sợ bị truyền nhiễm mới ra hạ sách này. Thế, sư phụ, ở đây có cái tay nải. Ai làm rơi vậy ta? Còn có ngân lượng, trang sức nữa. Sư phụ, mình phát tài rồi. Mộng Linh à, đồ người khác đánh rơi không thể xem là của mình. Ê, có người nhảy sông kìa. Sư phụ. Đại tẩu à, đã tối vậy rồi, sao người còn đi đường một mình vậy? Lúc trưa ở quán cơm không phải có 2 hòa thượng đi cùng với tẩu sao? Mộng Linh à, đi nhặt thêm chút củi khô qua đây. Dạ. Sư chủ đã có nhân duyên sâu đậm với cửa Phật rồi, hà tất lại dùng tự tử để tránh né đau khổ và phiền não. Đại sư phụ, người đã thấy địa ngục chưa? Có phải là rất kinh khủng không? Sự kinh khủng trong nội tâm còn đáng sợ hơn kinh khủng ở địa ngục. Sám hối sẽ giúp tiêu nghiệp. Ta ngày nào cũng sám hối. Tội tòng tâm khởi, tương tâm sám. Tâm nhược diệt thời, tội diệt vong. Tâm diệt tội vong, lưỡng cầu không. Thị tắc danh di, chân sám hối. Tùy duyên tiêu nghiệp cũ, không tạo ương mới. Khổ hải vô biên, quay đầu là bờ. Nếu lúc nãy đại sư không cứu ta, có lẽ ta đã đến bến bờ rồi. Không, đó không phải là bờ, đó là vực thẳm. Người chết rồi không thể là hết. Ê muội, ê muội. Muốn hết cũng không hết được rồi.
Đại sư phụ, cầu xin ông một việc. Sáng mai ở ngoài ô thành Tây có một đứa bé trai bệnh chết phải hỏa táng. Xin ông đi tụng kinh siêu độ cho đứa trẻ đó. Hy vọng nó kiếp sau có được một chút vậy tốt. Ý, có phải đứa bé trai nhà người què gì không? Sư phụ tôi nói nó không chết, còn cho nó uống thuốc nữa, sáng mai sẽ tỉnh lại đó. Bồ Tát sống, hãy nhận của y muội một lạy. Mau đứng dậy đi. Ta không phải Bồ Tát sống. Sống chết phải xem tạo hóa của đứa trẻ. Ông nội của đứa trẻ này rất cố chấp, mê tín. Không biết là sáng mai... Hả? Đứa trẻ này có phải con trai của Tẩu không? Ta hứa với cô đi xem sao. Thí chủ à, nhân sinh hiếm có. Sống có thể làm rất nhiều việc thiện. Những việc này có thể giúp người tiêu trừ nghiệp tội. Tuyệt đối không được tự tử. Y muội đã ghi nhớ lời đại sư. Khuya vậy rồi các người sẽ ở đâu? Các chùa viện trên núi Kê Túc đều không cho tăng nhân nơi khác nghỉ chân đâu. Lão nạp đã quen rồi. Gặp sao vui vậy thôi. Ê muội! Ê muội, người ở đâu? Người ở đâu? Ê muội! Người ở đâu vậy? A Di Đà Phật. Ê muội! Ê muội! Ê muội! Ê muội! Ê muội! Ê muội! Người ở đâu? Ê muội! Ây da, sao giờ mới đến hả? Chúng ta ở Nhất Thiên Môn đợi ngươi 1 giờ rồi đó. Ngươi sao vậy? Không cẩn thận bị té xuống sông. Nếu ngươi có mệnh hệ gì á, chúng tôi làm sao ăn nói với đại pháp sư đây? Không sao đâu. Về chùa đi. Ngươi về rồi à? Về rồi thì tốt. Ở trong thành không ai nhận ra ngươi chứ? Không có. Việc cha ngươi đã thu xếp xong chưa? Đã nhận người mai táng rồi. Nhập thổ bình an là tốt. Đời người có đến ắt có đi, có sinh ắt có tử. Người thân hợp tan cũng là duyên phận. Duyên đến thì hợp, duyên hết thì tan. Lúc đến hoan hỷ, lúc đi bi thương. Đời người ai chẳng như vậy. Không có gì phải bi thương. Đi đi, đi về tỉnh thất của ngươi, bế môn tu hành đi. Thời gian này ngươi đừng xuất đầu lộ diện nữa. Sư phụ. Hôm nay các chùa trên núi tổng cộng tiền hương quả thu được 20 lượng bạc, tu nhập Phật sự 30 lượng bạc, tam sư đệ và tứ sư đệ quá duyên được 20 lượng bạc, tổng cộng 70 lượng đã nhập đủ vào khố. Tốt lắm. Hôm nay trên núi có một thông dân nhiễm bệnh, có 2 người đã chết rồi. Phải nhanh chóng thu xếp hỏa táng. Pháp hội chuẩn bị đến đâu rồi? Chậm nhất 3 ngày sau có thể cử hành. Cháu trai của trưởng Huệ Lưu, chủ phường Say trong huyện thành đã chết rồi. Ngày mai hỏa táng, ông ta đưa ngân lượng rồi. Người xem sắp xếp mấy người đi làm Phật sự ạ. 3-4 người là đủ rồi. Dạ. Dưới núi có một hòa thượng hành khước đến. Đó ngày mai muốn lên núi hành hương. Chuyện như vậy cũng phải bẩm báo ta sao? Con thấy hòa thượng này không giống bình thường. Có danh tánh không? Con hỏi thăm rồi, tên là Hư Dân. Một lão hòa thượng lên núi hành hương gì? Dạ, ngày mai nếu hắn lên núi, con sẽ đánh đuổi hắn về. Ta có nói đánh không? Phải dục trí não, không được chỉ dựa vào 2 cánh tay. Dạ.
trong tâm có Phật. Tôi không sợ sương sa lớp lớp. Tôi không sợ cát đá trùng trùng. Tim mạch tôi và bạn cùng nhảy. Tâm linh tôi và bạn tương dung. Cha, con cầu xin cha, đừng có đốt mà. Nói bậy nè. Hôm qua người nói là chưa dứt hơi, còn nghe theo lời của hòa thượng quan kia nữa. Nói sáng nay đứa trẻ sẽ tỉnh lại, suýt chút nữa là mất ngày làm giờ tốt rồi. Cha, Ta hỏi ngươi á, đứa trẻ tỉnh lại chưa? Ngươi nhanh lên đi. Hả? Không biết gì hết. cha không thể đốt được đâu. Cha đợi thêm chút nữa đi cha. Cha đợi thêm chút nữa đi cha. Sư phụ, mau đi. Con trai ơi, con trai, con trai tỉnh lại đi, con trai ơi, con trai tỉnh lại đi. Nè, thời gian đã đến, khởi quan đi. Dạ. Mau lên. Khởi quan, mau. Nhanh lên, mau lên, nhanh lên. Trời ơi, khởi quan mau lên, nhanh lên. Không được đốt, không được đốt. Nhanh lên, thôi mà. Không được đốt. Đại sư ơi. Đại sư, không phải người nói nó tỉnh lại sao? Tại sao ngươi muốn gạt ta? Châm lửa. Không được đốt. Các người không được đốt chết nó. Không được đốt nó. Không được đốt con trai ta. Không được đốt. Nó sống rồi. Nó sống rồi. Hả? Nó sống rồi. Cha! Sư phụ, người xem, con của ông sống rồi. Trời ơi, hay quá, sống lại rồi. Trời ơi, hay quá. Con trai ta nó sống rồi. Núi Kê Túc. Mời ghé Ghé vô xem đi. Ghé Vô quan nha, bao nhiêu quan nha. Kẻ đẹp bền ơi. Mời ghé xem đi. Bánh nóng hổi Cải đây. xanh đi cô, cải xanh ngon lắm nha cô. Sư phụ à, chúng ta lên đó xem đi. Ghé xem. Được rồi. Lão hòa thượng từ đâu đến? Lão Nạp từ Trường An đến, xin hỏi. Lên núi thắp hương. Dạ đúng vậy. Nộp tiền đi đường. Ê, tiền hương quả người ta đều là để trong thùng công đức. Chúng tôi còn chưa lên núi, chưa thấy chùa nữa, sao nộp tiền rồi? Nộp hay không nộp, mỗi núi có quy tắc của mỗi núi. Không nộp thì đi. Đây. Dạ mời. Ê, có lão hòa thượng đến kìa. Lão hòa thượng từ đâu đến vậy? Bần Nạp từ Trường An đến. Qua bên kia đi, đừng cản bọn ta tham thiền. Đúng là. Xin hỏi đây gọi là thiền gì vậy? Đây là thiền mạt trượt. Nói với ngươi cũng không hiểu đâu. Đi, mau tránh ra đi. Ta tới rồi nè. Tới rồi. Tới. Ơi, trời ơi, sao kỳ vậy chứ? Hả? Sư phụ, con chó này đẹp thiệt. Cổ nó có đeo một xâu tiền đồng. Cậu thông nhân tính, đừng đụng nó. Quay lại đây. Đi. A Di Đà Phật. Bần Nạp từ núi Trung Nam, đường xa đến đây. Là đường xa hay tâm xa? Trong tâm vô tướng, chân trời chính là gan tấc. Nếu đã vô tướng, hà tất lên núi? Nếu không lên núi, sao biết vô tướng hay do kẻ vô tướng? Vậy lão già đứng trước mặt ta là ai vậy? Là lão già trong nhãn người,
hay lão già trong tâm? Phi nhãn phi tâm, vô. A Di Đà Phật. Sư phụ, đây là làm gì vậy? Vị pháp sư này đang thi đố ta. Chúng ta đang vội, lôi tôi với hắn làm gì? Không lôi thôi, chúng ta không lên được núi đâu. Pháp sư quả là lợi hại. Trưởng lão tuy thân hình cao lớn, chỉ là non lá quá nhỏ thôi. Non lá này tuy nhỏ, nhưng đại thiên thế giới toàn bộ đều nằm ở trong này. Khẩu đầu thiền chính là tài nghệ mọn. Thiền tông lấy vô thanh vô ngữ làm cảnh giới cao nhất. Sư phụ, là ý gì vậy? Vị sư phụ này muốn làm dấu thi với ta. Không cần nói chuyện ai không biết. Nè, ngươi đấu với ta một phen trước đi. Thắng được ta thì mới thi với sư phụ của ta. Khẩu khí người lớn quá rồi. Nếu thua rồi, mời hai vị vĩnh viễn không được đặt chân đến núi Kê Túc một bước. Ê, sư phụ, tin con đi. Ê, còn lỗi thôi gì nữa. Đến đây. Xem bộ dạng của ngươi, ra hiệu cũng không ra được động tác gì lạ. Hỏi rất hay. Đây gọi là nhất viên tướng. Ý là tâm ngươi như thế nào? Đáp không sai. Như biển lớn. Một thân thì sao? Thủ ngũ giới. Tiểu tử này không thể xem thường được. Xem ra hắn đã thấu được cốt yếu Phật Pháp. Tam giới, dục giới, sắc giới, vô sắc giới. Tam giới này tiểu tử hẳn chưa chắc biết. Dưới tầm mắt ta lợi hại. Có thể đơn giản như vậy giải thích được thâm ý Phật Pháp. Lợi hại lắm. Đi. Mộng Linh à, là ai đã dạy con vậy? Lúc nãy từng động tác đều hàm chứa diệu ngữ thiền cơ. Còn nói là thế nào đây? Sư phụ à, lúc nãy hòa thượng đó cũng không biết từ đâu biết được trước đây con từng bán qua bánh chiên đó. Hắn ra cháu nói bánh chiên của người chắc là nhỏ như vậy ha. Lý nào là vậy? Vậy là con dùng tay vẽ một hình tròn lớn trả lời hắn lớn như vậy nè. Hắn lại hỏi bánh chiên của ngươi một cái bao nhiêu tiền? Con nói 5 đồng tiền. Sau đó hắn lại trả giá, nói 3 đồng tiền bán không? Con ha. Sau đó làm mặt quỷ trả lời không bán. Hình như là hắn không có tiền cho nên bỏ đi rồi. Nhìn giống như biện luận Phật Pháp cao thâm huyền ảo, thì ra là nhầm lẫn trong ông nọ cấm cầm bà kia. Hoang đường quá. Sư phụ à, sao hả? Con thắng rồi chứ? Con thắng rồi. Sư phụ, chúng ta có phải được lên núi rồi không? Đương nhiên rồi. Có Tiểu Mộng Linh ngươi, có gì mà không chiến thắng nổi. Đi thôi. Đi. Ai? Đứng lại. Đứng lại. Nè, muốn gì? A Di Đà Phật. Muốn đánh nhau hả? Đánh nhau à? Hôm nay chúng ta không đánh nhau. Bọn ta đến để thi võ đây. Nếu không qua nổi ải của bọn ta, các người đừng hòng lên núi. Thi thì thi, ai sợ ai? Cái này các ngươi được không?
Xem ra sức tài của vị sư phụ này quả thật kinh người. Có thể mang mỏ sắt nặng 200-300 cân này xoay như chong chóng, nhưng không biết có thể dùng đôi tay của mình nâng người mình lên hay không. Đây có khó gì?